xin chào các bạn. Các bạn ơi, hôm nay mình sẽ vào bếp để làm món khoai tây chiên kiểu Pháp. Công thức rất là đơn giản và ăn cũng khá là thơm ngon. Sau đây chúng mình cùng vào bếp để làm nhé. Nguyên liệu để làm món này thì chúng ta chỉ cần mỗi khoai tây thôi các bạn ạ. Đây là một chút xíu muối với cả 4 cái que xiên. Bây giờ mình sẽ gọt vỏ khoai tây. Các bạn cho hết muối vào bát nước khoai tây này nhé. Các bạn ngâm khoai tây vào nước muối. Các bạn cứ gọt lần lượt như vậy cho đến khi hết 4 củ khoai tây thì thôi. Sau khi gọt xong khoai tây thì chúng ta sẽ đến phần thái khoai tây. Phần này khá là quan trọng các bạn ạ, quyết định độ đẹp của khoai tây đây. Các bạn thái khoai tây thành hình chữ nhật nhé. Cái phần này chúng ta sẽ không lấy vào cái món này, nhưng các bạn có thể dùng để làm các món khác cũng được nhé. Đây. Các bạn đầu tiên thì sẽ thái thẳng xuống như thế này. Các bạn thái mỏng nhá. Nhưng mà không được thái hết. Chúng ta sẽ vẫn phải giữ được một khoảng cách khoảng 1 cm so với cái đáy khoai tây như này. Và chúng ta sẽ lật mặt sau của khoai tây lên như thế này, chúng ta sẽ thái chéo nhé. Và các bạn cũng cách 1 cm so với đáy. Các bạn có thể lật ngược lại, cầm cho là dễ. Các bạn làm phần này phải thật khéo tay nhé, cẩn thận, không nó bị đứt ra. Đây các bạn. Sau khi mà chúng ta cắt xong như thế này rồi thì các bạn kéo ra như thế này. Kéo được ra như thế này thì các bạn sẽ ngâm lại vào đây cho đến khi chúng ta sẽ làm hết 4 củ khoai tây. Sau đó thì chúng ta sẽ rửa lại bằng nước sạch bình thường. Mình sẽ làm tương tự như phần nãy thôi các bạn ạ. Các bạn xem lại nhá. Vậy là chúng ta đã xong được một củ khoai tây tiếp theo. Các bạn cứ làm tương tự như vậy đối với cả 2 củ khoai tây kia nhé. Cờ lỗ này các bạn này, rất là đẹp đây. Vậy là chúng ta đã thái xong khoai tây rồi. Bây giờ mình sẽ đi rửa và để cho ráo nước 5 đến 10 phút.
Sau khi khoai tây của chúng ta đã ráo nước thì bên mình sẽ xiên vào khoai tây nhé các bạn nha. Các bạn xiên thẳng như thế này. Sau đó các bạn tẽ ra. Các bạn trông này trông như miếng dứa nha các bạn nhỉ. Các bạn cứ làm tương tự như vậy cho những miếng khoai tây khác. Chúng ta xiên vào. Rất là đẹp các bạn ạ. Bây giờ chúng ta sẽ cho lên chiên thôi. Bây giờ chúng ta chuẩn bị chiên khoai các bạn nha. Rồi chúng ta sẽ vặn nhỏ lửa. Khi nào các bạn chiên vàng đều tất cả các mặt cạnh của nó thì chúng ta sẽ cho ra dưới phấn dầu. Các bạn ơi, như vậy là món chiên khoai tây kiểu Pháp của chúng ta đã hoàn thành rồi. Các bạn ăn kèm với cả tương ớt nhé. Bây giờ chúng ta sẽ rắc một chút hạt tiêu lên. Vậy là đã xong rồi các bạn ạ. Rất là thơm ngon, vàng ươm. Xin mời các bạn thưởng thức với mình nha. Wow. Rất là ngon các bạn ơi. Khoai tây giòn giòn kết hợp với cả hạt tiêu, với cả cay cay của tương ớt, rất là thơm và ngon. Các bạn hãy ủng hộ mình bằng cách like, chia sẻ video và đăng ký kênh để xem những video tiếp theo và mới nhất của mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.